Xin chào các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại đến với channel của mình Nhi Cao from the Cloud. Thì đây là nơi mình chia sẻ những kiến thức và trải nghiệm sống từ thiết thực đến không thiết thực. Tiếp tục series du học có gì không vui, bàn về những cái khó khăn và thử thách mà du học sinh nào cũng ít nhiều trải qua nhưng mà chưa được phổ biến rộng rãi. Thì hôm nay mình muốn chia sẻ về những cái kinh nghiệm cá nhân mình và cũng như của bạn bè của mình về vấn đề sắc tộc nói chung và cũng như là kỳ thị chủng tộc ở Mỹ. Mình xin nhấn mạnh rằng đây chỉ là một câu chuyện cá nhân trong hàng trăm ngàn câu chuyện du học trên quả đất này. Video này không có mục đích để làm nản lòng các bạn sắp đi du học hoặc đang đi du học, mà là một hy vọng để kết nối và thấu cảm với những khó khăn mà bạn đang trải qua, có thể là sắp trải qua hoặc sẽ không bao giờ gặp phải. Thì năm 2016 mình có nhận được học bổng toàn phần từ trường Whitman College để đi du học ở Mỹ. Thì trước khi đi mình cũng đã tích góp được một số kinh nghiệm làm việc ở môi trường quốc tế cũng như là tìm hiểu về kiến thức lịch sử, văn hóa, xã hội. Cho nên ở thời điểm đó mình cũng tương đối tự tin vào khả năng hòa nhập vào môi trường và văn hóa Mỹ. Tuy vậy chỉ khi mà thực sự đặt chân đến nước Mỹ và sống ở đây một cái thời gian dài thì mình mới một phần nào đó hiểu được những cái vấn đề nhức nhối nhất của nước Mỹ, đặc biệt là cái vấn đề về phân biệt chủng tộc và cũng như là kỳ thị ngầm. Theo báo cáo của trường Whitman vào năm 2018, tổng cộng trường tất cả các khối có khoảng 1.500 học sinh, thì trong đó có 1.000 học sinh da trắng, 100 học sinh gốc Mỹ Latin, 74 học sinh gốc châu Á, 22 học sinh Mỹ da đen và 102 học sinh quốc tế. Mà phần đông số lượng học sinh quốc tế này là học sinh đến từ Trung Quốc. Thì với những cái con số đó thì trường mình có thể được xem là a white school in a white town. Thì again, bởi vì mình không có sự lựa chọn các bạn, tiền ở đâu thì mình đi theo đó thôi. Tức là phần lớn học sinh ở trường của mình là học sinh da trắng và đến từ những cái gia đình rất là giàu có, giàu top 1%, top 5% nước Mỹ đó các bạn. Một cái ví dụ vô cùng nổi bật của cái sự giàu có này là gia đình του tỷ phú John Stanton, nhà sáng lập tập đoàn viễn thông T-Mobile. Thì mới đây gia đình của ông đã donate cho trường một khoảng mấy chục triệu đô để xây nguyên một cái ký túc xá siêu đẹp, siêu xịn. Thì mình nhớ chính xác là vào cái năm 2016 là cái năm đầu vào của mình thì trường có nhận 37 học sinh quốc tế, thì trong đó hết 17 học sinh là học sinh Trung Quốc, còn lại là 20 bạn đến mỗi bạn đến từ một nước khác nhau. Thì ở cái thời điểm đó thì mình là học sinh Việt Nam thứ hai có mặt và đang theo học tại trường. Và hiện tại năm 2020 này thì cái số học sinh Việt Nam cũng đã tăng lên hơn là khoảng 7 bạn. Thì dựa trên những cái số liệu đó bạn có thể thấy được rằng là trường của mình khá là không đa dạng và trên thực tế thì ở trường mình cũng không có nhiều cái hoạt động hay là câu lạc bộ hoặc là những cái tổ chức dành riêng cho học sinh quốc tế. Thì mình và rất nhiều bạn học sinh quốc tế khác có cùng cái cảm nhận rằng là cái sự hiện diện của tụi mình ở đây là phần nhiều để làm tăng các chỉ số đa dạng cho những cái bảng báo cáo, bảng xếp hạng của trường, chứ tụi mình không thực sự cảm thấy được chào đón và nhìn thấy được cái sự thúc đẩy đa dạng và hòa nhập. Và thậm chí là tụi mình còn góp được khá nhiều vết thương từ những cái trải nghiệm bị kỳ thị và phân biệt chủng tộc. Thì khi nhắc đến cái khái niệm mà phân biệt chủng tộc thì điều bạn nghĩ tới đầu tiên là gì? Ví dụ như là những cái lời soi mói, trêu ghẹo, rồi những cái lời lẽ mắng chửi, thóa mạ hay là hành vi bạo lực, rồi cái sự bất công trong cái hệ thống hành pháp và tư pháp. Thì theo quan sát, kinh nghiệm và cũng như là tìm hiểu của mình thì những cái hành vi và lời nói kỳ thị, bạo lực một cách trắng trợn nó ít phổ biến hơn vào thời nay so với quá khứ. Tức là mình có cái may mắn là không ai đến trước mặt mình để mắng mình hay chửi mình hay đánh mình chỉ vì mình là người châu Á. Tuy nhiên mình cũng có một người bạn người da đen, khi mà bạn đi học về từ trường về nhà thì buổi tối đó bạn đã bị tấn công bằng những cái lời miệt thị rất là nặng nề, là cũng như là bị ném lon nước ngọt vào người. Thì các bạn có thể thấy là những cái hành vi rồi lời nói kỳ thị trắng trợn tuy ít nhưng không có nghĩa là không có. Thì những cái thành phần bất hảo như vậy mình chưa có từng gặp, nhưng mà mình thấy phổ biến hơn là một cái dạng kỳ thị ngầm mà trong tiếng Anh người ta gọi là indirect racism. Thì ai trong chúng ta và bao gồm mình cũng có những cái thiên vị hay một cái định kiến nhất định nào đó về một nhóm người, về giới tính của họ, tuổi tác, công việc hay là chủng tộc vân vân mà chúng ta chưa có ý thức được. Biểu hiện của kỳ thị ngầm là những lời nói, những lời bông đùa, những cái hành vi dù cố ý hay là vô ý có thể gây hại và gây tổn thương đến người khác, đặc biệt là nhóm người thiểu số và nhóm người yếu thế. Thì
Thì những cái biểu hiện này trong tiếng Anh người ta gọi là microaggression. Cụm từ được giới thiệu bởi giáo sư gốc Phi ở Đại học Harvard tên là Chester Pierce, cũng là bác sĩ tâm thần học. Ông giới thiệu cái khái niệm này vào những năm 1970 và sau này cái khái niệm này trở nên phổ biến khi người ta bắt đầu quan tâm và nói nhiều về nó. Thì theo kinh nghiệm cá nhân của mình thì mình gặp cái hành vi kỳ thị ngầm này khá là nhiều trong 4 năm tiếp xúc với học sinh Mỹ trắng. Ví dụ như ở một số lớp khi mà mình đi học trong lúc mà thầy cô bảo thảo luận với bạn ngồi kế bên thì hai bạn ngồi bên cạnh mình không bao giờ quay về sang phía mình để thảo luận mà luôn quay về cái hướng ngược lại. Thì ban đầu mình nghĩ bình thường thôi, thì đến ngay cả khi mà mình chuyển chỗ đến 5-6 lần thì cái hiện tượng né tránh này nó vẫn cứ lặp đi lặp lại như thế. Và ngay cả khi mà mình quay ra phía đằng sau hay là tròn đến cái phía trước để tham gia một cái nhóm đang thảo luận thì mọi người cũng có vẻ như là không có muốn mình tham gia, không có welcome cho lắm. Thì đặc biệt là trong những cái buổi học đầu tiên của các khóa học thì khi mà giới thiệu bản thân, mỗi lần mà mình nói mà mình đến từ Việt Nam thì căn phòng nó rơi vào một cái sự lặng im mà rơi hết 1, 2, 3, 4, 5 nhịp mấy bạn. Một bạn nữ khác, bạn của mình đến từ Albania, thì bạn chia sẻ rằng thì cái ngành học của bạn là chính trị, thì có rất nhiều bạn nam theo học. Và trong đa số các lớp của bạn thì bạn sẽ là người nước ngoài duy nhất. Và trong các cuộc thảo luận nhóm thì mọi người sẽ hầu như là tránh né hoặc là có cái thái độ là sợ nói chuyện với bạn. Mà ngay cả khi bạn đó đóng góp được một ý kiến hay thì bạn cũng cảm thấy là bạn không nhận được cái sự công nhận hay là cái tiếng nói của bạn có cái sức nặng tương đồng nếu mà một bạn nam da trắng khác nói là cái điều tương tự. Và sếp của bạn ở phòng gym hay gọi bạn là exotic, tức là mình tạm dịch là kiểu của lạ hay là sinh vật lạ. Và bạn không thể hiểu vì sao mà sếp của bạn cứ dùng từ đó để nói về bạn như thế. Thì trong giao tiếp hàng ngày cũng có một số người hay có cái hành vi là nhại lại cái giọng nói của bạn đó như là một trò đùa. Bạn cũng tâm sự với mình rằng bạn cố gắng giấu cái việc bạn là người Hồi giáo, bởi vì khi mà một ai đó biết bạn là người Hồi giáo thì họ thường nhìn nhận bạn một cách khác đi, hoặc là hỏi những cái câu hỏi vô cùng bất lịch sự khiến bạn cảm thấy rất là không thoải mái. Một vài người bạn da đen khác của mình cũng chia sẻ là họ đã từng gặp rất nhiều bình luận rất là khiếm nhã. Ví dụ như là mày có gội đầu không, tóc mày có dơ không, hay cũng có những cái lời mà bình luận rất là ngây ngô và có phần gây buồn cười. Ví dụ như là da mày đen quá rồi, mày cứ phơi nắng làm gì, như thế. Hai người bạn thân của mình, một bạn đến từ Bhutan, một bạn đến từ Nepal, cũng chia sẻ những cái trải nghiệm bị kỳ thị ngầm những cái lớp học khoa học tự nhiên của các bạn. Và cái người bạn đến từ Nepal của mình thì mình ở chung nhà với bạn, mình là người chứng kiến được cái sự thay đổi của bạn từ một cái tờ giấy trắng và một cái người rất là trong sáng và hiền hòa, luôn chào đón và thân thiện với mọi người, cho đến là không ưa và thậm chí là ghét giao tiếp với người da trắng. Thì các môn học tự nhiên nó rất là khó và bạn đã không tìm được những cái nhóm học để ôn thi, và khi bạn xin vào những cái nhóm với những bạn khác thì họ luôn có cái thái độ là từ chối. Thì khi mà cùng làm thí nghiệm thì cái partner của bạn, học sinh da trắng mà làm việc chung có những cái hành vi né tránh, ví dụ như là mình hỏi mà bạn kia không trả lời nè, hay là thậm chí là không nhìn vào mặt bạn của mình, và trong suốt 3 tiếng làm việc bạn ấy cứ luôn né tránh cái ánh mắt của bạn mình. Thì khi mà một ai đó phớt lờ bạn thì bạn rất là dễ cảm thấy như là bạn vô hình hay là không tồn tại vậy đó. Trong 5 ngày đi học thì hết 3 đến 4 ngày là bạn sẽ về nhà, bạn khóc với mình đến 2-3 tiếng đồng hồ để giải tỏa cái sự ức chế đó. Thì mình là cái người chứng kiến những cái nỗi đau đó của bạn, cho nên là mình rất là đồng cảm. Và thậm chí cái sự kỳ thị này còn đến từ những cái nhân viên của trường. Thì khi mà bạn đi xin việc ở cái business office thì cùng một cái vị trí đó, và bạn đến trước để xin công việc đó, và cũng như là bạn có nhiều kinh nghiệm phù hợp hơn, cái nhân viên đó của trường lại thuê một cái bạn da đen khác đến sau với ít kinh nghiệm hơn. Thì cả hai cái người bạn xin việc này đều là bạn của nhau và đều có cùng suy nghĩ rằng cái tình huống này là một ví dụ rất là phổ biến cho cái việc mà coi người da đen như là cái bình bông ở trong công sở, và các màu da khác thì không có đủ sự nổi bật hay là sự khác biệt là để làm tăng cái sự đa dạng ở nơi làm việc hay trong một môi trường nào đó. Sai, quá sai luôn đó các bạn. Thì mình nghĩ là đến đây sẽ có một số bạn cảm thấy ngạc nhiên và cảm thấy rằng cái trải nghiệm vừa rồi nó thật là không giống với những gì bạn đang trải nghiệm khi đi du học. Vậy thì xin chúc mừng bạn vì trường của bạn là có sự đa dạng cao hơn, và cũng như có những cái hoạt động và những cái chính sách thúc đẩy hòa nhập tốt hơn là trường của mình. Thì theo kinh nghiệm cá nhân của mình và cũng như là hỏi han từ các bạn
bè ở khắp nước Mỹ. Thì những cái trường mà có chỉ số đa dạng càng cao, hay là ở những cái thành phố lớn, đa sắc tộc, đa dạng á, thì học sinh quốc tế, học sinh Việt Nam sẽ ít gặp phải những cái trường hợp bị phân biệt và kỳ thị ngầm hơn. Thì cái sự đa dạng, racial diversity, hay còn nhiều cách gọi khác như là ethnic diversity on campus, diversity and inclusion, tạm dịch chung là đa dạng sắc tộc, môi trường chào đón sự đa dạng và thúc đẩy hòa nhập, là một cái tiêu chí mà theo mình rất là quan trọng mà các bạn học sinh cũng như là phụ huynh ở Việt Nam chưa được nghe nói đến nhiều. Ví dụ như là mình bây giờ mình thật sự có một cái trải nghiệm du học của riêng mình rồi á, thì mình hiểu cái ảnh hưởng lớn của racial diversity đến với cái sự hòa nhập cũng như là trải nghiệm du học của một con người. Thì mình giả sử như là mình có con các bạn, mình sẽ không bao giờ gửi con mình đi học cái trường toàn là Mỹ trắng nếu mình có cái sự lựa chọn đó. Hay như là một giáo sư người Mỹ gốc Hàn mà mình biết á, thì cô đã từng thời đại học lúc mà nhận được học bổng, cô đã thăm trường và cô đã từ chối theo học trường mình, bởi vì cô nhận thấy rằng ở đây thiếu sự đa dạng cũng như là thiếu những cái nguồn tài nguyên để hỗ trợ học sinh thiểu số vào cái thời điểm đó. Thì để mà làm rõ hơn á, thì một cái môi trường được cho là đa dạng á, là khi không có một cái sắc tộc nào chiếm đại đa số, tức là trên tầm 45%, và cái số học sinh da màu theo học á, có chiếm phần trăm cao so với tổng số học sinh toàn trường. Học sinh da màu có thể là học sinh Mỹ Latin nè, học sinh gốc Phi nè, học sinh châu Á, học sinh người Mỹ bản địa da đỏ, học sinh lai nhiều dòng máu, học sinh đến từ Hawaii, hay là học sinh quốc tế, vân vân. Ngoài ra là để chào đón sự đa dạng và thúc đẩy hòa nhập, thì trường sẽ có những cái chính sách, những cái học bổng, câu lạc bộ, tổ chức hay hiệp hội để giúp đỡ và hỗ trợ những cái nhóm học sinh thiểu số này. Thì những cái trường mà có chỉ số đa dạng cao á, ví dụ như theo báo cáo của usnews.com á, là ví dụ như cái hệ như là MIT nè, Stanford nè, hoặc là cái hệ thống trường UC ở Cali, UC Davis, UC San Diego, hay là UCLA mà mọi người hay thân mật gọi là University of Caucasian Lost Among Asians. Vì trường có rất là nhiều học sinh châu Á theo học và thậm chí là nhiều hơn cả học sinh da trắng nữa. Rồi còn có CSU Long Beach. Ngoài ra là một số trường liberal arts khác như là Swarthmore nè, rồi Amherst, Wellesley, Pomona, Harvey Mudd, vân vân. Thì có lẽ là tác động của microaggression, những cái lời nói hành vi kỳ thị ngầm này nó không có micro như là mình đã kể với các bạn á. Thì trong lúc mà ngồi soạn nội dung để làm cái video này thì bản thân mình cũng khóc hết cả ngày, bởi vì nó đòi hỏi mình phải mở lại những cái vết thương mà chưa có lành. Thì với cái gốc văn hóa Việt Nam mà thấm đẫm những cái lời dạy như là tiên trách kỷ, hậu trách nhân, hay là một điều nhịn, 9 điều lành, mình đã dành rất nhiều thời gian để tự thuyết phục bản thân rằng á, những điều mình trải qua nó không chỉ là vấn đề của cá nhân, không phải do quan điểm hay là góc nhìn hạn hẹp, mà đây là một cái vấn đề lớn hơn và ảnh hưởng rất nhiều người, thậm chí là các giáo sư da màu ở trường học. Thì trong một cái buổi mà trò chuyện với những cái nghệ sĩ da màu nổi tiếng, thì có một cái giáo sư mà từng được nhận học bổng theo học ở Cal Arts. Cô đến từ Guatemala và cô đã chia sẻ rất nhiều về trải nghiệm bị kỳ thị ngầm ở cái ngôi trường đó. I too am Harvard là một cái chiến dịch khá là nổi tiếng trên khắp các mặt báo vào năm 2014. Thì nó nói lên những cái trải nghiệm bị phân biệt chủng tộc của các học sinh gốc Phi da đen ở trường đại học Harvard. Cái chiến dịch này nó cũng một phần làm sáng tỏ được những cái hành vi kỳ thị ngầm của ngày nay và tạo ra được hiệu ứng lan rộng để thúc đẩy giáo dục về đa dạng ở nhiều trường khác. Ví dụ trong đó của trường của mình cũng là một cái series ảnh gọi là I too am Whitman, kể về những cái microaggression mà các bạn học sinh da màu thiểu số trong trường gặp phải. Cách đặt tên của chiến dịch này á, là nó đến từ một cây viết gốc Phi rất là quan trọng của Mỹ á, là Langston Hughes, và ông viết cái cuốn sách tên là I too am America. Dẫu biết rằng ai trong chúng ta cũng có trách nhiệm chăm sóc cái cảm xúc và thế giới nội tâm của mình, rằng ta hoàn toàn có sự lựa chọn cách phản ứng đối với ngoại cảnh. Những cái lời nói hay hành vi kỳ thị microaggression này thì có tác hại về lâu dài đối với sức khỏe tinh thần của chúng ta. Thì những nhà giáo dục về cái vấn đề này, người ta hay dùng những cái hình ảnh ví dụ là như là bạn bị ong đốt hoặc là bị muỗi chích. Thì nếu mà bạn bị đốt một tháng 1-2 lần thì nó không xi nhê gì, nhưng mà ngày nào bạn cũng bị đốt 3-4 lần và một tháng 30 ngày thì giống như thì nó trở thành một cái vấn đề rất là nhức nhối. Không chỉ gây ra những cái áp lực không cần thiết đối với sinh viên, đặc biệt là trong một cái môi trường mà họ đáng lẽ ra phải có cái điều kiện học tập tốt nhất, thì microaggression còn có thể về lâu dài còn có thể dẫn tới những cái hiện tượng tâm lý nghiêm trọng khác, ví dụ như hội chứng kẻ mạo danh imposter syndrome hoặc là stereotype threat. Thì với những cái người mắc phải cái hội chứng kẻ mạo danh
thì họ sẽ không nhận thức được giá trị của bản thân họ, hầu hết thời gian cảm thấy rất là bất an và tự ti, hoặc là không xứng đáng với những cái thành tựu mà họ đạt được. Mình cảm thấy được điều này rất rõ trong suốt là năm 2, năm 3 lúc mà mình đi học á, thì mình cảm thấy vô hình và mất đi tiếng nói của mình. Tức là mình có thanh quản nè, có lưỡi, có môi, có miệng, nhưng mà mình đã không còn biết cách sử dụng chúng như thế nào nữa. Trong suốt thời gian đó mình liên tục cảm thấy mình không thuộc về ngôi trường này, mình không xứng đáng ở trường, mình không có xứng đáng với cái sự giáo dục mình đang được nhận. Ngay cả khi á, mình được cấp học bổng toàn phần để đi học ở đó, cái khoảng thời gian đó mình không thể tài nào lý giải được cái suy nghĩ và cái cảm xúc tiêu cực của mình. Và mặc dù là điểm học trên lớp rất là cao, GPA mình được 4 chấm và thầy cô rất là yêu mến mình, nhưng mà mình luôn cảm thấy là những gì mình làm và bao gồm cả bản thân mình là không có một cái giá trị gì thật sự cả. Thì ở cái thời điểm mà tệ nhất á, mỗi sáng mình thức dậy mình cảm thấy mình như là không khác gì một miếng rác, mà còn không được là organic trash, là rác hữu cơ có ích lợi, mà chỉ là disposable trash thôi, tức là rác xài một lần rồi chôn xuống đất chứ không có tái chế lại được. Mình đã từng ước rằng sẽ có một ai đó một ngày nào đó hút mình đi, quăng mình vào thùng rác, đó là nơi mà mình thực sự thuộc về. Sai, quá sai luôn đó các bạn. Theo mình học được từ cái góc nhìn của tâm lý xã hội, những cái hành vi kỳ thị ngầm này nó đến từ cái bản năng rất là tự nhiên của con người, là nhu cầu dùng những cái hình mẫu và xếp những cái con người hay những cái tương tác xã hội vào những cái chiếc hộp có sẵn để chúng ta có thể xử lý thông tin một cách nhanh hơn. Nó giống như là cái con đường tắt cho não chúng ta vậy. Ngoài ra cái nguyên nhân nó còn nằm ở sự thiếu hiểu biết về sự đa dạng, về những cái nền văn hóa khác, về trải nghiệm của những người khác, cũng như là cái sự thiếu tế nhị trong giao tiếp mà dân gian hay gọi là vô duyên đó mấy bạn. Nỗi sợ bị đánh giá là thiếu hiểu biết, sợ gây hiểu lầm hoặc là gây tổn thương cho người khác, sợ mắc những cái lỗi giao tiếp, sự thiếu tự tin hay là thiếu kỹ năng giao tiếp cũng là những cái lý do rất là lớn khiến cho học sinh da trắng ngại giao tiếp và tương tác với các học sinh từ những chủng tộc khác, hay cũng chỉ đơn giản là cái sự thờ ơ, không quan tâm, không có hứng thú thôi. Tuy nhiên thì theo mình một cái sự tử tế cơ bản, ví dụ như là nhìn nhận sự tồn tại của người khác, không có phớt lờ họ, coi họ như là người vô hình, là một cái điều vô cùng cần thiết trong giao tiếp xã hội, đặc biệt là trong môi trường lớp học. Thì những điều mà không xảy ra với bạn không có nghĩa là nó không xảy ra với người khác. Bản thân mình là một đứa đã từng né tránh, không nói về hay không tìm hiểu những cái vấn đề về sắc tộc, bởi vì mình nghĩ cái vấn đề này nó quá phức tạp và nó không mấy liên quan đến mình. Mình đã suy nghĩ rằng nếu mà mình không quan tâm, hay trong đầu mình không có những cái khái niệm này thì somehow nó sẽ không ảnh hưởng tới mình. Mình cứ cúi đầu im lặng và phớt lờ, chỉ tập trung làm chuyện học, chuyện làm của mình thôi. Mình cũng đã từng cho rằng những cái người mà hay nói về những vấn đề nè, hay người ta hay gọi là social warrior hay là social justice activist, đôi khi mình cho họ là quá nhạy cảm nè. Cái sự đòi hỏi mọi người phải phát ngôn hay hành động theo một cái tư tưởng chính trị nào đó là một điều cản trở giao tiếp và gây chia rẽ. Tuy nhiên sau này mình có thể nhìn nhận cái vấn đề này bằng cái con mắt của tình thương. Thì cái sự thận trọng trong tương tác và giao tiếp hàng ngày nó là điều cần thiết, vì nó thể hiện được cái sự tôn trọng và quan tâm đối với cảm xúc và cũng như là trải nghiệm của người khác, những người đang cùng chia sẻ môi trường sống với mình. Thì là con người, ai cũng muốn được nhìn nhận là một cái cá thể độc lập, hoàn chỉnh và phong phú, không bị giới hạn hay định nghĩa bởi duy nhất một cái đặc điểm nào mà họ được ban tặng. Cái hướng giải quyết cái vấn đề kỳ thị ngầm này theo mình nó không gì khác chính là giao tiếp. Là bạn có thể kết nối với những cái người bạn thiểu số khác để chia sẻ về trải nghiệm của bản thân bạn, để biết rằng có rất nhiều người khác cũng gặp phải vấn đề tương tự, là bạn không có đang tưởng tượng ra cái vấn đề này đâu. Và cũng như là để biến cái khó khăn này thành một cái cơ hội để học, để kết nối và thấu hiểu. Bản thân mình nó đã từng im lặng quá lâu rồi các bạn ạ. Khi mà mình chỉ cứ liên tục im lặng cho qua thì mình nhận thấy rằng mình bị mất cái khả năng bảo vệ bản thân của mình, và mình bị mắc kẹt vào cái vòng xoáy là mình ghét mình, bởi vì khi mình cần mình đã không thể lên tiếng để bảo vệ bản thân mình. If that make any sense. Vậy khi bạn cảm thấy bị tổn thương bởi một cái lời nói hay hành vi của ai đó thì bạn nên nói cho họ biết để họ có thể ý thức được cái tác động của cái lời nói, hành vi của họ. Mình tin rằng một cái người tử tế sẽ rút kinh nghiệm để mà cái mối quan hệ nó trở nên tốt hơn. Thì khi mà giao tiếp với bất kỳ ai thì cũng như ông bà ta hay dạy, mình phải cần uống lưỡi 7 lần, uống lưỡi nhiều lần trước khi nói, và nghĩ xem coi rằng cái điều mình sắp nói ra
nó có cần thiết không, nó có giúp ích được cho ai không, hay nó có khả năng gây hiểu nhầm hoặc là gây tổn thương không đáng có. Mình đã từng nhiều lần bạ miệng vì thiếu hiểu biết và thiếu tinh tế, và gây ra cái hậu quả là tổn thương người khác và cũng như là chính mình. Quả thật không ai là hoàn hảo, và giao tiếp là một cái quá trình học tập và phát triển suốt đời qua những cái giao tiếp và tương tác hàng ngày. Và giao tiếp trong môi trường đa dạng, đa văn hóa, đa sắc tộc nói chung là một cái kỹ năng mà chúng ta đều có thể tìm hiểu và học được. Mình hy vọng và mình nghĩ rằng những cái trải nghiệm của bản thân mình cũng như là bạn bè mình nó không có chiếm đa số của trải nghiệm du học, và nó sẽ ít xảy đến với những cái thế hệ sau. Như đã nói lúc đầu thì cái video này mình làm, mình không có cái mục đích là để nói xấu trường mình, để chê trách, đổ lỗi hay phàn nàn, hay là làm các bạn nản chí hay sợ cái việc du học. Mặt khác, nếu mà cho mình chọn đi chọn lại 100 lần thì mình vẫn chọn đi du học, bởi vì cái ngôi trường này, cái trải nghiệm này nó đã cho mình quá nhiều thứ, và nó cho mình những cái mối quan hệ đến suốt cuộc đời, cũng như là những cái bài học mà mình xem như là gia tài của mình vậy đó. Riêng với cái video này thì mình muốn là nâng cao nhận thức của mọi người về cái vấn đề kỳ thị và phân biệt chủng tộc ngầm, để ý thức rằng đây là một phần của cuộc sống mà bạn sẽ gặp phải khi mà sống và làm việc ở nước ngoài. Đồng thời mình cũng muốn lên tiếng về vấn đề này, bởi vì mình biết rằng có rất nhiều học sinh năm nhất, năm 2, năm 3 ở trường mình, cũng như là nhiều học sinh quốc tế khác trên khắp khắp thế giới đang trải qua những cái cảm giác hoài nghi, lạc lõng và bơ vơ, cảm thấy lạc loài hay là vui giá trị do bị ảnh hưởng bởi cái sự kỳ thị ngầm này tích tụ lâu dài. Mình muốn gửi gắm đến các bạn rằng là các bạn không hề cô đơn, rằng cái sự hiện diện của bạn đóng góp được rất nhiều cho nơi bạn làm việc và sinh sống. Để khép lại video này thì mình xin nhắc lại là những cái suy nghĩ, hành vi kỳ thị tồn tại sâu trong tiềm thức của mọi người ở muôn nơi, đặc biệt là những ai không chú ý và tìm hiểu về nó. Cho nên là mình rất là vui vì bạn đã xem video chia sẻ của mình. Mình cũng mong rằng các bạn sẽ không bị ai ăn hiếp và cũng không để ai ăn hiếp. Như mọi khi, xin các bạn thoải mái đặt câu hỏi cho mình ở bên dưới và nhấn like và subscribe nếu bạn cảm thấy bạn học được điều gì đó mới nhé. Stay safe. Bye.